Kênh livestream của ban tổ chức. Rất là cảm ơn MC Đào Hằng đã giới thiệu đầy đủ những cái thông tin về Nam, và cảm ơn ban tổ chức, đặc biệt là chị Cẩm Nhung đã mời Nam tham gia chương trình giao lưu với các anh các chị trong cộng đồng Evo. Xin thưa các anh các chị là Nam thì cũng là một người mà rất là yêu quý sức khỏe. Thế và đặc biệt là trong thời gian vừa qua ấy, thì có những cái giai đoạn thì Nam cũng cảm thấy bế tắc về cái sức khỏe của mình. Thế tuy nhiên thì có một cái may mắn là Nam rất là thích đọc, thích nghiên cứu. Thế trong cái quá trình mà mình cứ đi tìm hiểu những cái tài liệu, những cái sách về đặc biệt là sách về y học dinh dưỡng, thì phát hiện ra là ở trong các cái tài liệu về y học dinh dưỡng ấy có những cái người là các cái giáo sư, bác sĩ, tiến sĩ ở Mỹ, ở Nhật, ở Trung Quốc và ở một số nước, thì người ta cũng đã đề cập đến cái vấn đề là giải quyết cái vấn đề sức khỏe của chúng ta bằng dinh dưỡng thay vì câu chuyện chúng ta dùng thuốc. Và khi Nam nghiên cứu sâu thì Nam mới thấy là hóa ra là rất nhiều cái thứ lâu nay á, chúng ta đang lệ thuộc vào vào các loại thuốc, thì hoàn toàn chúng ta có thể sử dụng các cái loại thực phẩm, đồ ăn, đồ uống hàng ngày để chúng ta giải quyết, chứ không nhất thiết chúng ta phải dùng thuốc. Và sau này thì Nam bắt đầu nghiên cứu sâu hơn, thì Nam phát hiện ra là gì, là có những cái thông tin ấy, hay có những cái khuyến cáo mà chúng ta được được biết đến, hay chúng ta được truyền thông ấy, thì nó lại không hoàn toàn đúng sự thật là như thế. Và rất nhiều những cái trường hợp ấy, có những cái căn bệnh ấy, thực ra hoàn toàn chúng ta có thể tự giải quyết được. Thế nhưng mà cuối cùng là khi mà chúng ta ờ, đến bệnh viện, chúng ta sử dụng những cái giải pháp của bệnh viện, thì sau đó chúng ta lại bị bệnh nặng hơn, và có những cái trường hợp mà chúng ta lại bị bệnh mãn tính kéo dài hơn. Và rất là đáng tiếc là rất nhiều người là buông xuôi, chấp nhận là sống chung với bệnh tật đến hết đời, trong khi chúng ta hoàn toàn có thể tự giải quyết được vấn đề. Chính vì thế cho nên là hôm nay thì Nam rất muốn là chia sẻ những cái kiến thức của Nam, những cái thông tin mà Nam đã thu lượm được, và đặc biệt là đã chắt lọc được từ trong những cái tài liệu khoa học. Và các anh ấy chị hoàn toàn có thể tìm thấy những cái tài liệu này ở bản tiếng Anh ở trên thế giới, hoặc ở các cái bookstore ở khắp nơi trên thế giới, bởi vì là sách này là đa số là đều lưu hành khắp khắp toàn thế giới rồi. Thế thì trong hơn 5 năm qua ấy, thì Nam có một cái kinh nghiệm rất là tuyệt vời, là cũng đã giúp hàng ngàn người ở Việt Nam biết đến cái giá trị của dinh dưỡng, của thực phẩm, của thức ăn hàng ngày đối với sức khỏe, bảo vệ sức khỏe và phòng ngừa bệnh tật. Thế và trong cái quá trình đấy thì Nam cũng đã giúp rất là nhiều người gọi là vượt qua những cái tình trạng mà gọi là nguy hiểm của bệnh tật. Thậm chí có những cái trường hợp là bệnh viện lắc đầu rồi ạ. Nhưng mà khi mà được Nam tư vấn cho sử dụng cái dinh dưỡng đúng ấy, thì họ lại trở lại một cuộc sống bình thường, rất là khỏe mạnh. Chính vì thế cho nên là Nam thực sự cảm thấy rất là tự tin khi mà tham gia cộng đồng Evo để chia sẻ thông tin này với các anh chị. Và các anh chị bắt đầu trong cái câu chuyện từ buổi ngày hôm nay, thì các anh chị sẽ thấy là những gì mà Nam nói nó sẽ là những thứ anh chị đã từng biết đến, biết rất là rõ rồi, nhưng có khi chúng ta lại hiểu nó chưa sâu, và có khi chúng ta lại hiểu nhầm nó. Thế thì bài đầu tiên hôm nay ấy, thì Nam sẽ chia sẻ với anh chị về câu chuyện là gì, là thực phẩm hay là rác. Có nghĩa là gì? Có nghĩa là những cái thứ chúng ta đang đặt lên bàn ăn này á, thì nếu chúng ta không biết cách ăn ấy, thì có khi nó lại trở thành rác. Và nếu chúng ta biết cách gọi là thưởng thức chúng ấy, thì chúng sẽ trở thành dinh dưỡng rất là tốt với chúng ta. Và sẽ lý giải cho các anh chị biết là gì, là chúng ta cần phải phải thay đổi cái thói quen sinh hoạt, cái chế độ ăn uống như thế nào đấy để nó tốt nhất, hiệu quả nhất, để chúng ta có thể là cải thiện được cái tình hình sức khỏe ngày qua ngày. à, Thế thì Nam xin phép đi vào cái nội dung chính. Trong buổi bài giảng của Nam hôm nay ấy, thì Nam cố gắng chỉ nói trong vòng khoảng 30 phút thôi, 30 phút. Thế và tổng số lượng bài giảng là sẽ có khoảng 30 bài với 25 chủ đề khác nhau. Với cái chủ đề chính gọi là với cái chương trình xuyên suốt là dinh dưỡng cho sức khỏe. Và mỗi một bài thường là mỗi một buổi sẽ có một chủ đề khác nhau. Thì hôm nay thì cái bài đầu tiên thì Nam sẽ nói về thực phẩm hay là rác. Còn những bài tiếp theo thì Nam sẽ nói tiếp về những
cái sâu hơn, rồi sau này Nam sẽ nói về từng cái bệnh tật, ví dụ như các cái bệnh tiểu đường, bệnh cao huyết áp, hay là bệnh tuyến giáp, hay là cái vấn đề tăng cân béo phì, hay là những cái vấn đề khác có liên quan, thì Nam sẽ giải thích cho rõ hơn cho các anh ấy chị hiểu là nguyên nhân nó là cái gì. Rồi, thế thì cái bài chia sẻ của Nam thì sẽ trình bày bằng tiếng Anh. Xin lỗi, tức là cái bài slide sẽ trình bày tiếng Anh. Còn Nam sẽ nói bằng tiếng Việt. Nếu như có thể nói được bằng tiếng Anh thì Nam sẽ nói, bởi vì tiếng Anh của Nam cũng không phải là quá giỏi. Tuy nhiên ấy, thì Nam cũng sẽ cố gắng là có thể sử dụng được từ nào tiếng Anh thì sẽ nói với các anh chị. Okay, let's start with the first slide. I would like to talk myself. I am Lê Hữu Nam. I was born in 1973 in Vietnam, and of course, I am a master of economics. And now I'm the deputy director of Department of Foreign Affairs of Bắc Giang Province of Vietnam. It means that I am work for the state office. So I have more than 5 years of research, application, and teaching on nutritional medicine for proactive hair care. And I also helping thousands of people know about nutrition and hair overcoming diseases. All right. Then this is all the book, and some of the book I used to read. And I also want to introduce all of you to find this kind of books in English to read. And I would like to say that if you don't have time to read books, you will likely spare a lot of time in the hospital. Tức là tôi muốn nói một câu là nếu như chúng ta không có thời gian để học hay để đọc sách thì chúng ta rất có thể sẽ có nhiều thời gian để nằm ở trong bệnh viện. Và những cuốn sách trên màn hình là những cuốn sách tôi muốn chia sẻ với anh ấy chị, và các anh chị hoàn toàn có thể tìm được những cuốn sách này ở trên kệ sách, ở trong bất cứ một hiệu sách nào, kể cả online, kể cả offline, với bản tiếng Anh hoặc bản tiếng Việt. Bởi vì sách này đã được bán toàn thế giới. Rồi, tôi sẽ đi vào cái câu chuyện đầu tiên là vấn đề về cái việc chúng ta ăn hàng ngày. Thì khi mà chúng ta ăn hàng ngày á, trong một ngày thì chúng ta cần phải đưa ba cái thứ. We have to get into three things. Thứ nhất là chúng ta phải thở, đúng không? Chúng ta đưa oxy vào. Thì oxy đó là cái thứ mà miễn phí, nhưng không phải ai cũng biết cách thở. Hàng ngày á, khi chúng ta hít thở ở cái nhịp thở bình thường á, thì chúng ta chỉ sử dụng 30% thể tích phổi thôi. 70% thể tích phổi là chúng ta không dùng đến. Cho nên là cái việc đầu tiên của chúng ta là chúng ta phải biết cách hít thở. Và nếu như các anh ấy chị một ngày cứ khoảng 15 phút, các anh ấy chị cái hít sâu thở sâu trong vòng khoảng 1 phút thì đó là rất là tốt. Và chỉ có các anh ấy chị hít thở sâu thì các anh ấy chị mới tăng được cái sự gọi là cái tốc độ chuyển hóa, hay là cái hiệu quả chuyển hóa các cái chất dinh dưỡng ở trong cơ thể của chúng ta. Oxy nó là một thứ cực kỳ quan trọng, mặc dù nó đang là miễn phí, nhưng mà anh ấy chị tưởng tượng như là ở trong một cái lò á, nếu như mà không có không khí thổi vào đó thì cái lò nó sẽ cháy âm ỉ. Còn nếu như chúng ta mà liên tục chúng ta thổi gió vào đó thì cái lò nó cháy bùng lên rất là nhanh. Thì trong cơ thể của chúng ta nó cũng tương tự như vậy. Như vậy cái việc đầu tiên ấy là chúng ta phải biết cách đưa oxy vào trong cơ thể. Thứ hai là chúng ta phải biết cách uống nước, to drink water. Tức là rất nhiều người rất là lười uống nước, thậm chí là à, không uống nước, hoặc là uống những cái đồ uống khác thay thế, ví dụ như là đồ ngọt, nước ngọt đóng chai đóng lon, hoặc là bia, hoặc là các loại cà phê, và nghĩ rằng là mình đấy là uống nước. Nhưng thực tế là chúng ta đã không uống nước, và chúng ta làm cho cơ thể vào trong cái tình trạng là gọi là thiếu nước mãn tính. Như vậy là gì? Như vậy là chúng ta cần phải biết cách uống nước. Nước ở đây sẽ là nước sạch, nước tinh khiết. Thứ ba mới là vấn đề ăn. Thì đa số mọi người chúng ta hàng ngày là lo cái bữa ăn, chứ chúng ta ít khi lo cái nước uống, và chúng ta thậm chí không lo gì đến chuyện thở cả, bởi vì thở nó là miễn phí.
Nhưng mà nếu như chúng ta muốn muốn là những người mà muốn chăm sóc sức khỏe tốt ấy, thì chúng ta phải biết thực hiện ba thứ này hoàn hảo, đó là hít thở, uống nước và ăn thức ăn. Thế thì cái đường ruột của chúng ta á, nó dài khoảng 7,5 mét, nó dài 7,5 mét. Và nếu như chúng ta mà đưa cái thực phẩm vào trong cơ thể của chúng ta á, qua cái miệng đi vào trong dạ dày ấy, thì nó sẽ phải trải qua một cái quá trình đi trong cái quãng đường là 7,5 mét. Và 7,5 mét này thì nó sẽ xảy ra rất nhiều vấn đề. Đấy, nếu như cái đường ruột của chúng ta nó gọi là gì, nó vận chuyển tốt, thì cái thực phẩm của chúng ta trong cái quá trình nó đi qua cái đường ruột thì nó sẽ trở thành dinh dưỡng và nó sẽ thẩm thấu qua cái mao mạch ruột, để nó đi vào trong dòng máu trở thành dinh dưỡng. Còn nếu trong trường hợp mà nó không được chuyển hóa tốt thì cái quá trình nó đi trong đường ruột này bắt đầu nó sinh ra, nó trở thành độc tố, và khi nó trở thành độc tố thì nó sẽ gây bệnh cho chúng ta. Và tất cả những người, hầu như những người bị bệnh hiện nay thì là có vấn đề đầu tiên là bắt đầu từ đường ruột. ừ, Như vậy là gì, là chúng ta cần phải hiểu là gì, là cái chế độ ăn, chế độ dinh dưỡng, chế độ uống nước của chúng ta là cực kỳ quan trọng. Rồi, bây giờ tôi sẽ hỏi các anh chị là thế nào là không khí tốt, what is good air. Thì tôi đã tách ra hai cái phần là gì, good air và bad air. Thì các anh chị có thể hiểu như sau. Không khí tốt thì cần được hiểu nó là gọi lại là gì, là không khí trong lành hay còn gọi là fresh air. Còn không khí không tốt đương nhiên rồi, ai cũng biết đó là không khí bị ô nhiễm. Vậy theo các anh chị thì ở đâu chúng ta hay phải hít phải cái không khí ô nhiễm? ừ. Một là gì, là ở gần các cái nhà máy hay các khu công nghiệp. Hai là gì, là ở các cái đô thị và lượng khói xe bụi bặm. ừ. Thế thì trong trường hợp nếu chúng ta sống ở cái vùng nông thôn, hay là chúng ta sống ở cái vùng mà gọi là urban urban circle á, urban area á, thì rõ ràng là gì, là cái không khí ở đấy nó sẽ trong lành hơn rất là nhiều, bởi vì nó có nhiều cây cối. Và nếu anh chị mà sống gần những cái khu công viên, hay những cái khu mà gọi là sinh thái á, thì chúng ta sẽ có được cái không khí ở đấy rất là tuyệt vời. Vì vậy chúng ta hãy cố gắng lựa chọn cái khu vực sống, cái khu vực ở của chúng ta nó có nhiều cây cối. Thì khi mà có nhiều cây cối ấy, thì cái không khí ở đó nó sẽ nhiều oxy hơn. Và chúng ta biết rằng là gì, là cái cây á, nó sẽ hít cái khí carbonic và nhả oxy trong ban ngày, và ban đêm nó sẽ hít oxy nhả carbonic vào ban đêm. Thế thì cái không khí mà không tốt, nó là cái không khí nó chứa nhiều những cái khí xấu, ví dụ như là CO, CO2, NH3 hoặc H2SC vân vân. Đấy, thế thì ngoài ra ấy, thì không khí tốt là cái không khí mà gì, có cái độ ẩm phù hợp. Có bao giờ các anh ấy chị mà rơi vào cái tình trạng các anh chị hít phải cái không khí nó rất là khô, và nó làm cho mình cảm thấy là gì, rất là khô cái niêm mạc mũi không? Hay là có khi nào anh ấy chị đi trong cái môi trường mà nó quá ẩm thấp, và chính cái sự ẩm thấp đấy làm cho mình cảm thấy là gì, là cái đường hở thở của mình rồi cái mũi của mình ấy, nó sẽ gây ra những cái tình trạng cảm cúm viêm nhiễm. Và trong cái môi trường mà quá ẩm thấp ấy, thì là cái môi trường rất là thuận lợi để cho vi khuẩn nó sinh sôi nảy nở và nó xâm nhập vào trong trong mũi của chúng ta. Thế rồi không khí ở cái nhiệt độ mà phù hợp thì sẽ tốt hơn là không khí quá nóng hoặc là không khí quá lạnh, đúng không ạ? Đấy, thì những cái này tất cả các anh chị đều biết, nhưng không phải lúc nào chúng ta cũng biết cách để phòng tránh, hoặc là chúng ta hạn chế cái việc mà chúng ta hít phải những không khí ô nhiễm, hít phải những cái khí xấu, khí độc hại, hay là chúng ta hít phải những khí nó quá khô hoặc quá ẩm, hay là cái khí nó quá nóng hoặc là quá lạnh. Đấy, thế thì bây giờ hỏi anh chị, các anh chị để trả lời câu hỏi này. Vậy thì không khí vào buổi sáng tốt hơn hay không khí vào buổi chiều tốt hơn? Is the air good in the morning or in the afternoon? Theo các anh ấy chị, không khí vào buổi sáng tốt hơn hay buổi chiều tốt hơn? Nào, ai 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 thử trả lời thì chat cho tôi xem nào. Hoặc là các anh chị có thể là giơ tay bật mic để chúng tôi thử hỏi các anh chị để chúng ta cùng trao đổi, giao lưu với nhau. Không khí buổi sáng tốt hơn hay không khí buổi chiều tốt hơn? Theo các anh ấy chị. Rồi, với những gì tôi vừa trình bày ở trên thì không khí vào sáng tốt hơn hay chiều tốt hơn? Và các anh chị tập thể dục vào buổi sáng tốt hơn hay tập thể dục vào buổi chiều tốt hơn? Rồi, rồi thì không để các anh ấy chị chờ lâu nhé. Đó, có anh chị chat rồi đó. Rồi,
À, buổi sáng tốt hơn thì buổi chiều tốt hơn. Alright, thì tôi xin trả lời các anh chị sau, là không khí buổi chiều sẽ tốt hơn không khí buổi sáng, vì mấy lý do thế này nhá. Không khí buổi chiều á, là bởi vì sao? Bởi vì là cái lúc đó là cái lúc mà cây cối trong cả một ngày nó đã hấp thụ lượng CO2 cực đại và đã nhả ra cái lượng oxy cực đại. Như vậy nếu như chúng ta ở gần các cái vùng cây cối ấy, thì cái lúc đấy là cái lúc mà gì, mà lượng oxy đang ở dạng đang ở cái gọi là cái mức cao nhất. Đấy là cái thứ nhất. Cái thứ hai á, là không khí mà trong một ngày trời có ánh nắng mặt trời á, thì cái ánh nắng mặt trời đấy nó chính là cái thứ tiêu diệt hết cái đám nấm hay là cái đám vi khuẩn lẫn ở trong không khí. Đúng không? Tia nắng mặt trời nó có khả năng nó tiêu diệt khuẩn mà. Đấy, cho nên là nếu như bảo là không khí mà sạch khuẩn đấy phải là không khí buổi chiều, nó sẽ sạch hơn không khí buổi sáng. Được chưa? Đấy thì hai cái đấy là hai cái nguyên nhân mà hai cái đấy là hai cái lý do quan trọng nhất. Đấy, là không khí buổi chiều nó sẽ tốt hơn buổi sáng. Thế còn tại sao không khí buổi sáng lại không bằng tốt bằng không khí buổi chiều? Thì anh chị tưởng tượng như là ban đêm thì cái cây á nó sẽ nhả khí carbonic và nó sẽ hít oxy. Như vậy nếu như các anh chị đi tập thể dục vào lúc sáng sớm mà đi ra cái khu công viên này, cái nơi mà có cây ấy, thì vô hình chung là gì, là các anh chị đang tranh oxy với lại cây nhá. Cái lúc đặc biệt là những cái bác nào mà đi tập mà cái lúc mà mặt trời nó chưa lên ấy, thì lúc đấy cái oxy ấy, cái cây nó chưa quang hợp được, nó vẫn tiếp tục nó lấy oxy và nó nhả ra carbonic. Thế thì mình đến đấy mình đã đi tìm cái khí carbonic thì làm sao mà khỏe được. Cho nên là không khí buổi sáng nếu mà trong lành ấy thì nó phải lúc nào mà mặt trời đã lên vài tiếng rồi ấy, cái cây nó sẽ chuyển từ cái chuyện là quang hợp, chuyển tới cái việc là gì, là hít lấy cái khí carbonic và nhả ra oxy, thì lúc đấy các anh chị mới có cái oxy sạch để mà dùng. Cho nên là những bác nào mà hay dậy sớm từ lúc tờ mờ sáng đi tập thể dục thì tốt nhất hãy dừng lại nhé, bởi vì đấy là cái thời điểm mà không tốt. Chưa nói cái câu chuyện là gì, là cái không khí mà để qua đêm ấy, khi mà qua đêm ấy thì nó không ánh mặt trời mà nó lại nhiệt độ lại xuống thấp, mà cái nhiệt độ xuống thấp nó lại có sương. Như vậy là gì, không khí nó vừa ẩm nó vừa lạnh, mà vừa ẩm vừa lạnh thì lại chính là cái môi trường lý tưởng để cho các loại vi khuẩn nấm nó phát triển, đặc biệt là nấm mốc ở trong không khí. Cho nên là cái lúc đấy là cái lúc gì, cái gọi là cái tỷ lệ nấm hay là cái mức độ nấm mốc ở trong không khí nó đang cao nhất. Thế thì mình hít những cái thứ đấy vào thì khác gì là mình đưa thêm mầm bệnh vào trong người. Được chưa? Ở đây tôi chưa nói đến vấn đề là gọi là tâm linh hơn một chút, là gì, là ban đêm ấy thì nó hay có những cái câu chuyện gọi là chúng ta hay được nhắc đến, nó gọi là mang tính chất tâm linh ấy, là gì, là những cái hồn ma hay là những cái vong âm hồn ấy, nó hay ra vào ban đêm, đúng không? Thế nhưng cái lúc đấy nó chưa kịp về. Nó chưa kịp về chúng ta đã đi ra thì kiểu gì gặp, đúng không? Đấy, để đây là câu chuyện vui thôi, nhưng thực ra vấn đề về khoa học là giải thích hai cái kia nó đã đủ để các anh chị thấy là gì, không khí buổi chiều tốt hơn không khí buổi sáng. Cho nên nếu chúng ta mà lựa chọn tập luyện thể thao thì tốt nhất là hãy tập luyện vào vào buổi chiều. Ở đây tôi chưa nói đến câu chuyện là gì, là rất nhiều các anh chị có vấn đề về huyết áp nhé. Có vấn đề về huyết áp thì các anh chị hãy lưu ý là sau một đêm chúng ta ngủ thì cái lượng nước ở trong cơ thể của chúng ta nó bị giảm sút rất là nhiều. Chính vì thế cho nên là cái buổi sáng là cái lúc mà máu của chúng ta nó đặc nhất, nó đặc quánh luôn á. Và máu đặc nhất đồng nghĩa với câu chuyện nó dễ bị hình thành những cục máu đông nhất. Cho nên rất nhiều người đi tập thể dục buổi sáng và bị đột quỵ buổi sáng là bởi vì lúc đấy dòng máu nó đang bị đặc quánh, và chúng ta không chịu bổ sung nước nhá. Cho nên sau này tôi sẽ hướng dẫn các anh chị là gì, tôi sẽ khuyên các anh chị là gì, là uống nước sớm, uống nước ấm vào buổi sáng sớm để nó làm loãng cái dòng máu ra, để giảm cái nguy cơ bị đột quỵ. Rồi tiếp, bây giờ đến món nước. Theo các anh chị thế nào là nước tốt và thế nào là nước không tốt?
Bây giờ thế này nhá, nước tốt là nước tinh khiết, tức là nước trắng á, nước mà các anh chị đang uống hàng ngày ấy, phải là nước trắng thì nó mới tốt. Còn nếu các anh chị hay là chúng ta lại đun cái nước với lại lá, rồi chúng ta lại pha cà phê cái gì đấy mà chúng ta uống, thì xin thưa các anh chị, khi chúng ta uống những cái nước nước đó thì cơ thể của chúng ta nó phải làm một việc là nó tách chất ra chất, nước ra nước, và cái nó cần là cái nó cần nước chứ nó không cần cái chất kia. Nhớ nhé, cơ thể ngoài cần chất ra thì nó rất cần nước. Nước để làm gì? Nước để nó đưa vào trong dòng máu, nó làm loãng dòng máu. Còn nếu bây giờ giả sử nó không tách được, thì nếu các anh chị giả sử các anh chị uống một ly cà phê mà nếu nó không tách được là nước ra nước, cà phê ra cà phê, thì cả cái ly cà phê đấy nó ngấm vào trong dòng máu và nó làm cho dòng máu các anh chị thành màu cà phê, chứ làm gì còn màu đỏ nữa, đúng không? Và nếu như mà chúng ta lại uống những cái loại nước lá mà giả sử nó màu xanh, mà giả sử cơ thể nó không tách được ra xanh, cái màu xanh ra riêng một chỗ và cái nước trắng ra riêng một chỗ, thì máu của chúng ta nó cũng chuyển màu xanh hết. Cho nên là gì, cái nước đúng là cái nước gì, là nước trắng, tức là nước tinh khiết. Còn cái nước có màu á, nó sẽ bao gồm các cái tạp chất và không phải là thứ nước uống. Cho nên là theo ông giáo sư bác sĩ Hiromi Shina, người Mỹ gốc Nhật ấy, ông có nói này này, là uống các loại nước ngọt có ga, uống các loại nước mà pha trà, cà phê, bia đấy, và những loại tương tự như vậy thì coi như là không uống nước, và thậm chí là cái người đó là còn bị mất nước, mà gần như là chưa bao giờ được coi là uống nước trắng. Thế nên các anh chị hãy nhớ là thứ nước tốt nhất trên thế giới này là nước trắng nhá, nước tinh khiết ấy, pure water. Yeah. Thứ hai là chúng ta nên lựa chọn các nước mà các cái loại nước mà có nhiều cái nguồn khoáng chất, mineral rich water. Có nghĩa là gì? Có nghĩa là nếu như chúng ta cũng có được cái nguồn nước mà có nhiều khoáng chất thì những khoáng chất đấy là vô cùng cần thiết cho cơ thể và mà chúng ta nên uống hàng ngày. Thế thì cái nước đối nghịch với nó là cái loại nước gọi là nước cất. Nước cất là nước thế nào? Nước cất là không có một tí khoáng chất nào cả, thì cái đấy người ta gọi là nước chết. Và các anh chị đâu đó có thể đến hiệu thuốc, cái bệnh viện, các anh chị mua nước cất ấy. Nước cất là để pha với lại những cái loại gì đó dược phẩm để chúng ta tiêm ấy, thì đấy chính là cái nước không có mùi gì cả. Mà nếu một cái nước đấy thì nó không có ý nghĩa gì hết. Đó, được chưa? Đấy thì chúng ta phải phân biệt ra nước có khoáng chất và nước cất, và chúng ta cũng không nên dùng nước cất. Thứ ba là nước ở nhiệt độ phù hợp. Nước nhiệt độ phù hợp nhé, rất quan trọng nha các anh chị nhá. Cho nên ở đây tôi sẽ nhắc các anh chị, những anh chị nào mà hay thích uống nước đá hay nước lạnh, cần phải hiểu một điều thế này, là cơ thể của chúng ta nó ở cái nhiệt độ khoảng 36,5 độ C, và đôi khi ở trong dòng máu ấy thì nhiệt độ của nó phải hơn như thế, để bảo đảm gì máu nó lưu thông. Thế thì bây giờ chúng ta thấy thời tiết nó nóng, chúng ta lại uống một cốc nước mát, chúng ta thả đá vào đó hay chúng ta làm lạnh nó, và chúng ta nghĩ rằng là cái cốc nước đấy nó làm cho chúng ta sẽ mát, nhưng thực tế cốc nước đấy là nó làm cho chúng ta mất năng lượng. Mất năng lượng là bởi vì sao? Bởi vì cái nước đấy giả sử nó ở cái nhiệt độ là 17 độ, nếu như nguyên cái cốc nước đấy vào trong cơ thể mà nó đi thẳng vào dòng máu thì các anh chị biết điều gì xảy ra không? Máu nó sẽ đông lại, đúng không? Máu nó sẽ đông lại. Vì thế cho nên là cơ thể nó phải làm một việc là nó sẽ tạo ra nhiệt lượng để hâm nóng cái nước đấy lên ở nhiệt độ tối thiểu là 36,5 độ. Lúc đó nó mới đưa được vào trong dòng máu của chúng ta. Như vậy là gì? Là nếu những người nào mà cứ liên tục uống nước lạnh nước đá ấy, là những người mất rất nhiều nhiên liệu để đốt tạo ra calo, hâm nóng cái nước lạnh đấy uống hàng ngày đấy. Cho nên có lời khuyên cho các anh chị, nếu có thể hãy cố gắng uống các loại nước ấm nha, bất kể là nước gì cũng uống nước ấm. Và buổi sáng ấy, các anh chị nên uống một cốc nước ấm 36 độ 37 độ là tốt nhất. Chưa? Đấy, mỗi cái câu chuyện uống nước thôi, nếu mà chúng ta không để ý thì chúng ta cũng tự làm hại cơ thể của chúng ta. Tiếp, alkaline ionized water có nghĩa là gì? Là các loại nước mà có các ion kiềm, là các loại nước rất là tốt. Đấy, và bây giờ đang có cái phong trào là uống nước kiềm đó,
thì nếu các anh chị mà có điều kiện, các anh chị nên sử dụng những loại nước này, nó cũng làm cho kiềm hóa cơ thể. Và trong những buổi tiếp theo ấy, tại sao chúng ta lại phải kiềm hóa cơ thể, thì tôi sẽ giải thích kỹ hơn. Thì các anh chị dần dần chúng ta sẽ nhận được rất nhiều cái giá trị kiến thức. Rồi, thế còn nước cứng là cái loại nước mà đương nhiên rồi, nó sẽ chứa nhiều các cái loại ion kim loại nặng. Ví dụ như là cái ion canxi, nhưng mà lại dưới cái dạng gọi là muối carbonat hòa tan ấy. Mà nếu anh chị nào mà ngày xưa đã từng dùng những cái loại nước gọi là có cái nguồn từ đá vôi ấy, mà đem đun nóng lên ấy, thì nó sẽ lắng cái cặn ở dưới, ở trong cái siêu nước, ở trong cái xoong nước, thì đấy chính là cái loại nước mà gì, nó chứa nhiều các ion kim loại nặng, thì những cái nước đấy uống vào nó cũng không tốt. Rồi, vậy làm thế nào để uống nước cho nó tốt? Thì các anh chị hãy cố gắng uống đều đặn trong ngày, ít một, và uống làm sao đủ từ 2 đến 2,5 lít trong một ngày. Và các anh chị lưu ý là chúng ta đừng uống khi khát nhé, đừng để đến khi khát mới uống nước, mà hãy thỉnh thoảng làm một ngụm nước. Nó rất là quan trọng, nó rất là quan trọng. Bởi vì sao? Bởi vì cơ thể của chúng ta, ngoài cái câu chuyện là gì, nó bay hơi nước qua cái đường mồ hôi á, thì chúng ta còn nói, chúng ta còn thở, chúng ta còn còn đi tiểu tiện hay đại tiện, thì tất cả những cái hoạt động đấy trong cơ thể của chúng ta nó rất cần nước. Thế cho nên là gì, chúng ta phải bổ sung thường xuyên cái nước trắng. Nhớ nhé, thường xuyên nước trắng, uống ít một, chứ không phải làm một cốc hết trong vòng độ khoảng vài phút, 1-2 phút hết luôn cả cốc nước, thì cái cốc nước đấy nếu mà uống như vậy, hoặc lại còn đứng uống nữa ấy, thì trong vòng độ khoảng vài phút là nó đi xuống bàng quang và nó ra nước tiểu, và cuối cùng là gì, là tiểu ra ngoài hết, nhưng chẳng thấm được vào cơ thể được bao nhiêu. Thứ hai là gì, là cần phải uống trước hoặc sau bữa ăn khoảng nửa tiếng. Có nghĩa là gì, có nghĩa là cái dạ dày của chúng ta ấy, nó phải cần có đủ cái thể tích rỗng để nó chứa thức ăn khi chúng ta ăn vào, và sau khi nó tiêu hóa hoặc nó chuyển hóa dần cái thực phẩm đi, thì chúng ta cần dùng cái nước trắng đưa vào để chúng ta làm sạch những cái thứ mà nó còn bám lại ở trong cái thành ruột hoặc là thành dạ dày ấy. Thì cái cốc nước đấy là cái cốc nước làm sạch đường ruột rất là tốt. Và đương nhiên rồi, tôi khuyên các anh chị hãy uống nước ấm thay vì cứ uống nước lạnh hoặc uống nước đá. Rồi, bây giờ sẽ nói là thực phẩm nào tốt. à Thực phẩm tốt là thực phẩm thế nào? Thực phẩm tốt là thực phẩm có nguồn gốc thực vật, và thực phẩm không tốt là thực phẩm có nguồn gốc động vật. Bởi vì sao? Bởi vì thực phẩm có nguồn gốc thực vật ấy, thì nó có xu hướng là nó kiềm hóa. Và thực phẩm có nguồn gốc động vật thì nó có xu hướng là nó axit hóa. Thế là thực phẩm tươi mới thì sẽ tốt hơn nhiều là cái thực phẩm khô héo để lâu ngày. Cho nên là những anh chị nào, những bác nào mà có cái thói quen ấy, ăn những cái đồ mà để trong tủ lạnh lâu ngày ấy, thì đấy là một thói quen không hay nha. Không nói là thói quen có hại, mà nói là thói quen không hay. Thì hãy cố gắng sử dụng những thực phẩm tươi nhiều nhất có thể. Tôi biết là ở một số quốc gia ấy, thì cái việc mà đi siêu thị, đi supermarket ấy, để mà mua thực phẩm thì nó không phải là ngày nào cũng có thể làm được, thậm chí có thể là đi một ngày nhưng mà ăn cả tuần. Thì hãy cố gắng là gì, là loại bỏ những cái loại thực phẩm mà đã để quá lâu. Đấy, để quá lâu ở trong tủ lạnh thì những cái loại thực phẩm để quá lâu nó đều không còn dinh dưỡng nữa. Cho nên là cố gắng nếu mà ăn được tươi là tốt nhất. Còn trong trường hợp không có thời gian để đi chợ nhiều mua những đồ tươi thì thôi, thì cũng ăn một đồ đồ bảo quản trong tủ lạnh, nhưng mà cũng chỉ ít ngày thôi. Các anh ấy chị cần phải thay nha. Thứ ba là thực phẩm tốt là thực phẩm gì còn ăn sống được. Tất cả những thực phẩm mà có thể ăn sống được, chúng ta ăn sống thì là tốt nhất. Thế còn trong trường hợp mà không thể ăn sống được thì hãy nấu, nhưng mà đã nấu là kiểu gì chúng ta cũng mất đi một lượng lớn dinh dưỡng, đặc biệt là cái lượng enzyme, đặc biệt là lượng enzyme. Đấy, thế thì những cái loại thực phẩm mà đã qua chế biến này, đã nấu nướng hoặc là lại chế biến nấu rất là kỹ này, hoặc là nấu đi nấu lại nhiều lần ấy, thì cái dinh dưỡng của nó gần như mất hết, không còn nhiều nữa. Rồi, thế còn thực phẩm tốt là gì? Là thực phẩm à, còn đang nóng, còn đang ấm.
Thế còn cái thực phẩm mà để quá lạnh thì nó cũng không tốt. Rồi, thế rồi một loại thực phẩm này các anh chị quan tâm này, là thực phẩm đang trong giai đoạn sinh trưởng. Có nghĩa là gì? Có nghĩa là đối với những cái thực phẩm mà nó đang ở cái giai đoạn mà nó đang lên mầm, nó đang phát triển, nó đang trở thành cây, nó trở thành đấy, thành lá vân vân, thì những cái loại thực phẩm đấy là thực phẩm đang trong giai đoạn sinh trưởng lên. Thì nếu chúng ta ăn vào thì cơ thể của chúng ta nó cũng sinh trưởng lên nha. Nhưng mà để chúng ta lại thích ăn những cái loại thực phẩm mà đang trong giai đoạn phân hủy, ví dụ như sữa chua, hay là những cái loại thịt chua, hay là những cái loại dưa muối, hay là những cái loại mà đang đang ra cái đoạn chua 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 đấy, đang sắp sửa hỏng đi, mà lại cứ ăn vào lại bảo là ăn vào để nó tốt đường tiêu hóa. Xin thưa các anh chị, những cái thứ mà nó đang trong giai đoạn phân hủy thì nó vào trong cơ thể các anh chị, nó cũng phân hủy những cái thứ lục phủ ngũ tạng của anh chị. Cho nên là ăn những cái đồ đang sinh trưởng ấy, thì cơ thể của mình nó sẽ khỏe lên. Còn ăn những cái đồ mà đang trong giai đoạn phân hủy ấy, thì nó sẽ làm cho cơ thể của mình nhanh bị phân hủy hơn nhá. Đấy, nên là ở đây sau cái bài này các anh chị hãy lưu ý là gì, là tất cả những cái đồ ăn chua, những cái đồ mà đã lên men, những cái đồ mà gọi là gì, gọi là cho rằng hay là nó có cung cấp cái lợi khuẩn, thì đấy phải xem lại nhé. Bởi vì theo tiến sĩ bác sĩ Hinomeshina ấy, thì tất cả những cái vi khuẩn mà đang trong giai đoạn mà phân hủy đấy, nó không có giá trị nhiều trong cái câu chuyện làm cho đường ruột của anh chị nó có lợi khuẩn đâu nhá. Thì trong một cái bài khác khi nói về sữa chua, tôi sẽ nói kỹ cho anh chị biết rõ hơn về sữa chua. Và cuối cùng là gì, là ăn đủ thôi, đừng ăn quá ít và không nên ăn quá nhiều. Đấy, rất nhiều anh chị hiện nay đang có cái chế độ ăn kiêng, ăn rất hạn chế thực phẩm, nhưng mà cái chế độ ăn ít đấy cũng là một cái chế độ sai lầm, mà nó khiến cho cơ thể của chúng ta có khi càng ngày càng béo lên và càng ngày càng trở nên mệt mỏi. Thì sẽ có một cái bài sau này tôi sẽ nói với các anh chị biết là ăn nhiều, tại sao ăn nhiều béo thì dễ hiểu, nhưng tại sao ăn ít vẫn béo, và tại sao không ăn cũng vẫn béo. Đấy, thì nó có chung một cái đáp án. Thì trong cái bài khác tôi sẽ nói thích thêm cho các anh chị về cái câu chuyện này. Rồi, thế còn nếu mà chúng ta ăn quá nhiều thì chúng ta sẽ vô hình chung làm cho cái cơ thể của chúng ta nó sẽ vất vả để làm gì, để nó đào thải bớt ra ngoài. Một người một ngày chỉ cần khoảng 1.700 đến 2.500 kcal nếu trong trường hợp là vận động nặng. Thế thì nếu như chúng ta mà ăn cái lượng ăn cái lượng thực phẩm mà quá nhiều thì cơ thể chúng ta nó không cần nữa, thì nó phải vất vả làm một việc, nó tống ra ngoài. Và nó tống ra ngoài như thế đồng nghĩa với câu chuyện là gì, là cái đường tiêu hóa, cái bộ máy tiêu hóa của chúng ta nó vất vả hơn rất là nhiều. Chính vì thế cho nên là các anh chị hãy ăn đủ thôi, đừng ăn quá no, đừng có vì tiếc cái món ấy nó quá ngon, nó quá đắt tiền mà chúng ta ăn cố xong rồi cuối cùng nó lại thành cái tác dụng ngược. Rồi, được chưa? Bây giờ tôi sẽ nói các anh chị về cái câu chuyện là gì, là thực phẩm của chúng ta nó muốn trở thành dinh dưỡng nó phải như thế nào. Thì bất kể một loại thực phẩm nào khi muốn thành dinh dưỡng nó phải cần được chuyển hóa, và cái thứ giúp chuyển hóa đấy ở trong cơ thể của chúng ta nó được gọi là enzyme, hay tiếng Anh gọi là enzymes. Cái enzyme này là cực kỳ quan trọng, và các anh chị có thể tìm được một cái bộ nói về the enzyme factor của Dr. Himeshina. Thì anh chị sẽ biết là cái enzyme nó cực kỳ quan trọng, và trong cơ thể của chúng ta nó có 5.000 loại, hơn 5.000 loại enzyme, và nó tham gia vào khoảng hơn 25.000 các phản ứng sinh hóa. Và nếu như cái lượng enzyme trong cơ thể của chúng ta mà nó bị giảm sút, nó thiếu hoặc nó bị mất, thì bắt đầu cơ thể của chúng ta có bệnh. Tôi lấy ví dụ, các anh chị nhìn trên màn hình nhá, nó sẽ có một cái loại gọi là tinh bột và đường đôi, tức là những cái thứ mà chúng ta đang ăn từ tinh bột đấy. Thì nếu như cái tinh bột này và đường đôi này nó được chuyển hóa qua qua hai loại enzyme, nó trở thành đường glucose, thì cái đường glucose này sẽ là cái cơ thể có thể sử dụng được. Nhưng nếu như cái tinh bột và đường đôi này nó không có cái enzyme amylase hoặc không có cái enzyme maltase, nó vẫn là tinh bột và đường đôi, hoặc nó chỉ chuyển hóa đến đường maltose thôi, thì cái đường này là cái đường không thể đi được vào trong tế bào, và nó gây ra bệnh tiểu đường anh chị đấy. Cho nên là chúng ta cần phải hiểu là đường nó có nhiều loại đường, chứ không phải là đường là một thứ duy nhất. Nhớ nhá, khi phân tích ra ấy, thì đường nó có nhiều loại đường, và cái cơ thể của chúng ta cần nó là đường glucose.
nha. Còn cái nó chưa thể dùng được đó là tinh bột đường đôi hoặc là đường maltose hoặc đường fructose hoặc một số các loại đường khác. Sau này tôi sẽ nói thêm các anh chị kỹ hơn, phân tích kỹ hơn về đường. Ví dụ như vậy. Hay là các anh chị ăn thịt, chúng ta ăn thịt và chúng ta nghĩ rằng là gì, cơ thể của chúng ta hoàn toàn nó có thể hấp thụ được cái chất đạm từ thịt, đặc biệt là thịt động vật chúng ta ăn thường xuyên ở trong bữa ăn, đúng không? Thế nhưng thịt mà muốn được chuyển hóa thành axit amin thì nó phải có ít nhất 3 loại enzyme, đó là enzyme pepsin, enzyme trypsin và enzyme erepsin. Thì ba cái thứ này nếu như nó không có trong cơ thể của chúng ta thì cái việc ăn thịt là vô nghĩa. Và thịt không được chuyển hóa thành axit amin thì cuối cùng là gì, nó phải thải ra ngoài, và trong cái quá trình đi trong đường ruột nó lên men thối, và cuối cùng nó lại trở thành cái thứ độc hại, vô cùng độc hại cho cơ thể của chúng ta. Hay là cái này quan trọng hơn này, là chất béo. Đây, chúng ta có nghĩ rằng là chúng ta ăn đang quá nhiều chất béo không? Có bao giờ chúng ta nghĩ rằng là gì, chúng ta đang ăn một chế độ ăn mà không hề có chất béo tí nào? Nhưng thực tế là chúng ta lại đang ăn nhiều hơn chất béo, nhiều chất béo hơn bình thường. Thế thì sau này tôi sẽ nói kỹ cho anh chị biết là tại sao mình tưởng rằng là chế độ ăn của mình không có chất béo mà mình vẫn nạp chất béo vào cơ thể mình, nó vẫn béo. Nhưng hôm nay tôi sẽ nói cho anh chị biết là cái chất béo ấy, khi nó đi vào trong cơ thể, nó muốn được tiêu hóa thành dinh dưỡng, nó được chuyển hóa thành dinh dưỡng thì nó phải có hai thứ. Một là dịch mật, hai là enzyme lipase. Nếu như cái dịch mật của chúng ta mà nó kém chất lượng thì nó cũng sẽ không phân tách được các cái lipid trở thành các giọt lipid nhỏ. Và nếu như các giọt lipid nhỏ này mà thiếu một loại enzyme có tên là lipase thì nó cũng không bao giờ trở thành được axit béo. Và đã không thành axit béo thì cái thứ này nó chỉ có tích lại trong cơ thể hoặc nó bị tống ra ngoài, nó tống ra ngoài mà thôi. Và nếu nó tích lại trong cơ thể thì nó gây béo cho anh chị, có vậy thôi. Như vậy là gì, cái nguyên nhân của béo không phải là do cơ địa của mình nó làm sao cả, mà do chính là cái lượng enzyme chuyển hóa cái chất béo này của chúng ta nó đang thiếu, nó đang hết. Hay hoặc là gì, ví dụ như axit nucleic thì nó phải được chuyển hóa thành nucleotide, và cuối cùng nó sẽ thành là các cái thành phần nhỏ hơn là các thành phần cấu tạo của nucleotide. Được chưa? Thì những cái này là những cái kiến thức hóa về chuyên sâu. Đấy, tôi chỉ có thể giới thiệu qua cho anh chị để các anh chị hiểu rằng là gì, bất kể cái thực phẩm nào chúng ta ăn vào ấy, nếu có không được chuyển hóa hoàn hảo để trở thành dinh dưỡng thì nó sẽ trở thành rác. Và nếu nó đã trở thành rác thì trong cái quá trình đào thải đưa ra ngoài ấy, nó sẽ là những cái mầm mống gây ra những cái bệnh tật cho chúng ta, bắt đầu từ đường ruột. Được chưa? Rồi, bây giờ tôi sẽ có lời khuyên cho anh chị là ăn như thế nào để thực phẩm nó không phải là rác nhé. Có một công thức như sau, là ăn ít và nhai cẩn thận, nhai kỹ thì cái lượng gọi là chất dinh dưỡng hấp thụ sẽ bằng với ăn nhiều và nhai dối. Nghĩa là thế nào? Nghĩa là nếu như một cái miếng ăn của chúng ta mà ăn mà nhai thật kỹ thì trong cái quá trình nhai kỹ đấy thì trong miệng của chúng ta các cái loại thực phẩm này nó đã có thể chuyển hóa dần thành dinh dưỡng rồi. Và rất nhiều trường hợp là gì, là chúng ta nhai kỹ những cái tinh bột đấy trong miệng ấy, là chúng ta bắt đầu thấy nó ngọt ngọt đấy. Đấy là cái việc chuyển hóa ngay ở trong khoang miệng để trở thành đường glucose, và cái đấy là cái rất cần thiết cho cơ thể. Thế nhưng mà gì, có một số người ấy, là ăn rất là nhanh, có khi bữa ăn trong vòng có 5 phút 10 phút đã xong một bữa rồi. Thì những cái thứ đấy là gì, là chúng ta nhai nó không đủ. Nó nhai không đủ thì một là nghiền nó không nát, hai là gì, nó không có thời gian để nó tác dụng với cái enzyme ở trong nước bọt ấy để nó chuyển thành dinh dưỡng. Và khi chúng ta đưa vào bên trong dạ dày ấy, thì vô hình chung là gì, là nó là những cái thực phẩm thô chưa được chuyển hóa và vào trong dạ dày. Nếu như mà dạ dày nó không làm được cái việc nghiền nhỏ hơn nữa, thì cuối cùng là những cái thứ đấy nó cũng không được được chuyển thành dinh dưỡng, và cuối cùng nó trở thành rác để thải ra ngoài. Như vậy cái việc mà chúng ta là cái việc chúng ta đang đang làm hại cái dạ dày và cái đường ruột của chúng ta. Đấy, chính vì thế cho nên là gì, chính vì thế cho nên là lời khuyên ấy là nếu chúng ta muốn thực phẩm ăn vào được hấp thụ hiệu quả tối đa thì chúng ta phải ăn thật chậm, nhai thật kỹ. Và thứ hai
là chúng ta cố gắng nghiền thật nhỏ cái thức ăn ở trong khoang miệng. Bởi vì trong cơ thể của chúng ta cái mà cứng nhất có thể nghiền được thức ăn đấy chính là bộ răng. Nhưng nếu chúng ta không dùng bộ răng để nghiền thì đi vào trong dạ dày thì hỏi xin hỏi các anh chị, trong dạ dày nó có cái gì nó cứng hơn răng không? Chẳng có cái gì cứng hơn răng cả. Mà chúng ta lại còn kỳ vọng là gì, là trong dạ dày nó sẽ có những cái dịch gì đó, hay là trong đường ruột có dịch gì đó để nó gì, để nó làm mềm hay nó làm tan được những cái thứ thô mà chúng ta chưa nhai. Cái đấy xin thưa các anh chị là đấy là sự hiểu biết chưa đầy đủ. Và cái nhiệm vụ, cái chức năng của cái bộ răng ấy là nó phải nghiền nhuyễn, nghiền nát ra, cho nên là cố gắng các anh chị hãy nhai kỹ cho thôi, đừng có ăn thô và nuốt chửng, như thế vô cùng tai hại. Rồi nữa, các cái loại thực phẩm, các cái loại thực phẩm mà gì, mà nó gọi là gì, nó gọi là nó ở đây gọi là gì, à, nó gọi là thực phẩm toàn phần. Thực phẩm toàn phần là thế nào? Thực phẩm toàn phần là thực phẩm mà có đủ cả rễ, cả gốc, cả lá, cả cây. Và nếu như mà chúng ta, đặc biệt là sau này khi tôi hướng dẫn các anh chị ăn các loại hoa quả, thì trong các cái loại hoa quả thì cái vỏ của hoa quả, nếu như cái quả nào mà có thể ăn được vỏ thì cái vỏ đấy là những cái chỗ mà nó chứa nhiều cái dưỡng chất nhất, đặc biệt là các chất chống oxy hóa. Cho nên là gì, chúng ta hãy ăn thực phẩm, một là ăn những loại thực phẩm toàn phần. Đấy, chứ còn những cái loại thực phẩm mà chúng ta cắt cái này bỏ cái kia, chúng ta ăn một phần thôi thì nó chưa đủ dinh dưỡng, chưa đủ dinh dưỡng, được chưa? Đấy thì đấy là những cái loại thực phẩm và những cái cách mà tôi hướng dẫn cho các anh chị để cái việc ăn của chúng ta làm sao ấy, nó đưa vào trong cơ thể, thực phẩm nó sẽ là dinh dưỡng chứ nó không phải là rác. Đấy, và nếu như những cái thực phẩm nào ví dụ các anh chị ăn 10 vào mà nó hấp thụ vào trong cơ thể chỉ có 2 3 thôi, thì cái 7 8 đấy là nó sẽ phải đi ra ngoài dưới dạng là phân. Và nếu như ăn nhanh, nhai dối thì cái thứ chúng ta tạo được là gì, là nhiều phân. Còn nếu ăn chậm, nhai kỹ thì cái thứ chúng ta tạo được là gì, là dinh dưỡng, năng lượng, và đi ra ngoài rất là ít phân, cho nên cái đường tiêu hóa của chúng ta nó sẽ giảm bớt, nó sẽ giảm tải đi và nó sẽ nhẹ đi và nó sẽ không mệt mỏi nữa. Đấy à, thì chuyện ăn uống các anh chị đã thấy là chúng ta cần phải thay đổi như thế nào rồi. Rồi, cuối cùng kết thúc bài hôm nay là gì, có một vài lời khuyên cho cái việc ăn uống một cách khoa học. Thứ nhất là uống nước. Chúng ta hãy uống nước từ 2 đến 2,5 lít nước một ngày và cố gắng uống nước trắng. Thứ hai là hãy ăn một bữa ăn đầy đủ, đừng có ăn quá no và cũng không nên ăn quá đói. Thứ ba là gì, ăn những đồ tươi. Tốt nhất ấy là ăn những cái loại mà vừa hái xong ấy. Hoa quả tươi mà vừa hái xong là tốt nhất. Thế còn nếu mà uống nước thì gì, thì phải uống gì, uống trước hoặc sau bữa ăn ít nhất là 30 phút. Hạn chế các loại rượu, bia, thuốc lá. Đấy, thế rồi các cái loại là chất kích thích khác. Thế và rồi lời khuyên theo như ông tiến sĩ Tico Lương ông ấy nói ấy, là gì, cố gắng ăn 80% là có nguồn gốc thực vật và 20% là nguồn gốc động vật thôi. Đấy, thế thì lại có người bảo là ăn như thế làm sao mà đủ chất, đúng không? Thì trong các bài sau tôi sẽ nói các anh ấy chị biết là các anh ấy chị hoàn toàn có thể thay thế những thực phẩm có nguồn gốc thực vật mà các anh ấy chị sẽ cảm thấy rất khỏe mạnh và không hề thiếu chất. Cho nên là có những cái gì đấy chúng ta đang hiểu lâu nay ấy, là trên bữa ăn của chúng ta, trên bàn ăn của chúng ta nó dứt khoát phải có một hàm lượng thịt là bao nhiêu đấy nó mới đủ chất, thì cái đấy chưa chắc đã đúng nha. Rồi, ăn đồ tươi, ăn đồ tươi sống sẽ tốt hơn là ăn những cái đồ khô hay ăn những đồ chiên rán, và cố gắng các anh chị không nên ăn đồ chiên rán, được chưa? Và kết luận cuối cùng là gì, nếu thức ăn không phải là thuốc của bạn thì thuốc sẽ là thức ăn của bạn. Rồi, tôi xin kết thúc bài trình bày của tôi hôm nay ở đây. Xin cảm ơn các quý vị đã chú ý lắng nghe. Thank you for listening. Rất là tuyệt vời đúng không quý chị và các bạn. Đàng thì vẫn như buổi hôm trước khi mà nghe thạc sĩ Nam chia sẻ thì đúng là há hốc mồm ra mà mà nghe nuốt từng chữ một, và ngày hôm nay cũng thế, rất là bất ngờ, có những thứ cực kỳ bất ngờ. Khi thạc sĩ Nam hỏi là nếu như không khí buổi sáng tốt hơn buổi chiều ấy, thì Đàng trả lời là buổi sáng
ồ, nhưng mà lại không phải, đây lại là buổi chiều và thạc sĩ Nam đã phân tích lý do tại sao, và tất cả các anh chị đang nghe ở trong Zoom cũng như livestream cũng đã biết được